Lỡ mai anh chết em có buồn không? Không. Sao em không đến khi anh còn sống? Đến chi, đợi ngũm rồi lại đốt nhanh luôn. Lỡ mai anh chết em khóc nhiều không? Không, em vui lắm. Sao không âu yếm khi anh còn sống? Nếu mai anh chết, em cúng đầu heo. Trời ơi!